Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô Giang sẽ hướng dẫn các em học sinh lớp 9 rèn kỹ năng giải đề tham khảo thi tuyển sinh vào lớp 10. Đề của Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh. Hôm nay chúng ta làm đề tham khảo số 3 của cụm 1. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Ta vào bài 1, 1,5 điểm cho P y bằng x bình. Câu hỏi A là vẽ đồ thị của P. Câu hỏi B là tìm các điểm M thuộc P có tung độ là 25. Chúng ta đi giải bài toán này như sau. Ta vào câu A, để vẽ đồ thị hàm số y bằng x bình thì chúng ta lập 2 bước. Bước thứ nhất là lập bảng giá trị để xem đồ thị đi qua những điểm nào. Và bước thứ hai là thực hiện vẽ và nêu nhận xét. Như vậy vẽ đồ thị P y bằng x bình thì bước thứ nhất chúng ta lập bảng giá trị. Ta cho x các giá trị là -2, -1, 0, 1, 2. Ta đi tìm giá trị tương ứng của y thì tại x bằng 0, y bằng 0. Tại x bằng 1 thì y bằng 1 bình bằng 1. Tại x bằng 2 thì 2 bình là 4. Như vậy lấy đối xứng qua tại x bằng -1, y bằng 1 và tại x bằng -2, y bằng 4. Tiếp theo ta vẽ đồ thị P. Thì nhìn vào bảng giá trị, ta biết đồ thị P sẽ đi qua các cái điểm. Điểm thứ nhất là điểm O tọa độ 00. Tiếp theo là điểm tọa độ 11, tọa độ -1, 1. Điểm có tọa độ 2, 4 và -2, 4. Ta vẽ đồ thị hàm số y bằng x bình là parabol đi qua 5 điểm đã xác định trên hệ tọa độ OXY. Bây giờ chúng ta nêu nhận xét. Ý thứ nhất là đồ thị hàm số y bằng x bình là parabol P. Có đỉnh là điểm O tọa độ 00. OY là trục đối xứng của đồ thị. Đồ thị nằm bên trên trục hoành OX. Vì hệ số A bằng 1 lớn hơn 0. Ta sang phần B là tìm các điểm M thuộc P có tung độ là 25. Từ đề bài thì ta suy ra được y của M bằng 25. Viết tắt tung độ của điểm M. Nên ta sẽ có phương trình là x của điểm M bình phương thì bằng 25. Suy ra x1 bằng 5 hoặc x2 bằng -5. Do đó có 2 điểm M thuộc P thỏa điều kiện đề bài. Điểm M1 có tọa độ là 5, 25. Và điểm M2 có tọa độ là -5, 25. Ta sang bài 2, 1 điểm. Cho phương trình 2x bình trừ 4x cộng 1 bằng 0. Câu hỏi A. Chứng minh phương trình trên có hai nghiệm phân biệt x1, x2. Câu hỏi B. Không giải phương trình, tính giá trị của biểu thức A lớn bằng x1 thừa số với x1 cộng 2026 cộng với x2 thừa số với x2 cộng với 2027 rồi trừ đi x2. Chúng ta vào câu A. Để chứng minh phương trình có hai nghiệm phân biệt x1, x2, chúng ta có những cái cách là AC trái dấu, delta lớn hơn 0 hoặc là delta phẩy lớn 0. Với bài toán này, phương trình 2x bình trừ 4x cộng 1 bằng 0 có hệ số A bằng 2, B bằng -4 thì chúng ta tính B phẩy bằng -2 và C bằng 1. Từ đó chúng ta tính delta phẩy. Công thức là bằng B phẩy bình trừ đi AC. Vậy bằng -2 bình trừ đi 2 nhân với 1. Vậy bằng 4 trừ đi 2. Bằng 2 lớn hơn 0. Ta lập luận là vì delta phẩy lớn hơn 0 nên phương trình luôn có hai nghiệm phân biệt x1, x2. Ta sang câu B. Không giải phương trình, hãy tính giá trị của biểu thức A. Nhìn biểu thức A ta thấy có x1, x2, do đó chắc chắn phải sử dụng hệ thức cái định lý VS cho phương trình bậc 2. Do đó ta lập luận đối với phương trình 2x bình trừ 4x cộng 1 bằng 0. Vì luôn có hai nghiệm phân biệt x1, x2 nên theo định lý VS ta có x1 cộng x2 bằng trừ B trên A, tức là bằng trừ của -4 trên 2. Kết quả bằng 2. Tiếp theo là x1, x2 thì bằng C trên A. Và thay số thì bằng 1/2.
Bây giờ chúng ta đi biến đổi biểu thức A, đề bài đã cho. A bằng x1 thừa số với x1 cộng 2026 cộng với x2 thừa số với x2 cộng 2027 rồi trừ đi x2. Thực hiện phép tính thì được x1 bình cộng với 2026 x1 cộng với x2 bình cộng với 2027 x2 rồi trừ đi x2. Ta sắp xếp lại. x1 bình thì cộng với x2 bình, còn cộng 2026 x1 cộng với 2027 x2 trừ x2 thì còn 2026 x2. Lúc này chúng ta phải biến đổi x1 bình cộng x2 bình đưa về dạng x1 cộng x2 và x1 nhân x2. Ta thực hiện nhóm x1 bình cộng x2 bình cộng với 2006 x1 cộng với 2006 x2 cho vào một nhóm. Thế thì x1 bình cộng x2 bình chúng ta phục hồi hàng đẳng thức thì được x1 bình cộng thêm 2x1 x2 cộng x2 bình. Do đó chúng ta thực hiện trừ đi 2x1 x2. Rồi cái nhóm thứ hai chúng ta lấy 2026 làm nhân tử chung. Thì còn lại trong ngoặc là x1 cộng x2. Ở trong ngoặc thứ nhất thì xuất hiện x1 cộng x2 tất cả bình, trừ đi 2 lần x1 x2. Rồi cộng với 2026 thừa số với x1 cộng x2. Biểu thức A xuất hiện x1 cộng x2 và x1 nhân x2, do đó chúng ta thực hiện thay. Điều 1 là x1 cộng x2 bằng 2 và điều 2 là x1 x2 bằng 1/2 và điều 3 là biểu thức chúng ta đã tìm được. Do đó lúc này thay điều 1 và điều 2 và điều 3 thì ta được biểu thức A lớn bằng x1 cộng x2 là 2 rồi đem bình, trừ đi 2 nhân với x1 x2 là 1/2 cộng với 2026 nhân với x1 cộng x2 tức là nhân với 2. Chúng ta thực hiện nốt phép tính cuối cùng là 4 trừ 1 còn 3 cộng với 4052 thì kết quả bằng 4055. Kết luận vậy A bằng 4055. Ta sang bài 3 1,5 điểm. Kết quả xếp loại học tập học kỳ 1 của học sinh trường Trung học cơ sở A được biểu diễn trong biểu đồ cột kép dưới đây. Nhà trường chọn ra ngẫu nhiên một em học sinh để tham gia làm bài khảo sát năng lực. Câu hỏi A. Trường có bao nhiêu học sinh đạt kết quả học tập tốt ở học kỳ 1? Câu hỏi B. Tính xác suất của các biến cố sau. Biến cố A là học sinh được chọn có kết quả học tập tốt. Biến cố B là học sinh được chọn có kết quả học tập từ khá trở lên. Ta đi vào giải bài toán này như sau. Đối với câu A, trường có bao nhiêu học sinh đạt kết quả học tập tốt ở học kỳ 1? Chúng ta nhìn vào biểu đồ. Học sinh có kết quả học tập tốt là những cái cột có hình chấm chấm. Như vậy tổng số học sinh đạt kết quả học tập tốt ở học kỳ 1 là, ta tính tổng khối 6 là 221 cộng với khối 7 là 215, khối 8 là 207 và khối 9 là 193. Tổng bằng 836 học sinh. Như vậy với câu A thì trường có số học sinh đạt kết quả học tập tốt ở học kỳ 1 là 836 học sinh. Bây giờ sang câu B. Để tính xác suất của các biến cố thì đầu tiên chúng ta sẽ tính tổng số học sinh trên toàn trường là n omega bằng. Ta thực hiện tính tổng của từng khối. Khối 6 là 221 cộng 305 cộng với 50 cộng với khối 7 là 215 cộng 292 và cộng với 61. Sang khối 8 là 207 cộng với 275 và cộng với 77. Cuối cùng là cộng tổng khối 9 là 193 cộng với 318 cộng với 75. Thực hiện tính tổng thì n omega sẽ bằng 2289 học sinh. Do đó xác suất của biến cố A là P của A bằng, theo công thức thì bằng n của A trên n của omega. N của A chúng ta đã tính ở câu A bằng 836 chia cho n omega là 2289. Phân số này tối giản rồi cho nên chúng ta không rút gọn được nữa.
Vậy xác suất của biến cố A chính là 836 phần 2289. Ta sang ý thứ hai là tính xác suất của biến cố B. Thì số học sinh có kết quả đạt là, chúng ta tính tổng của 4 khối là 50 cộng với 61 cộng với 77 và cuối cùng là cộng với 75. Tổng bằng 263 học sinh. Từ đó chúng ta tính số học sinh chọn kết quả học tập từ khá trở lên, thì ta lấy tổng số trừ đi số học sinh đạt. Do đó số học sinh có kết quả học tập từ khá trở lên là N của B bằng 2289 trừ 263 thì bằng 2026 học sinh. Vậy xác suất của biến cố B là, nó chính là P của B thì bằng N của B chia cho N omega. Ta thực hiện thay số thì bằng 2026 chia cho tổng số là 2289. Và phân số này cũng là phân số tối giản. Vậy xác suất của biến cố B chính là 2026 phần 2289. Ta sang bài 4 1 điểm. Anh Tâm có một mảnh vườn hình vuông, phần tô đậm ở hình bên, với diện tích bằng 81 m². Anh muốn mở rộng mảnh vườn này thành mảnh vườn hình chữ nhật sao cho các cạnh của hình chữ nhật cách các cạnh của hình vuông tương ứng với các khoảng cách là x, 2x, 3x như hình bên, trong đó x lớn không, tính theo đơn vị là mét. Câu hỏi A là viết biểu thức S biểu thị diện tích của mảnh vườn sau khi mở rộng theo x. Câu hỏi B, biết rằng sau khi mở rộng thì diện tích mảnh vườn tăng thêm 810 m². Tìm giá trị của x. Ta vào giải bài toán như sau. Phần A là viết biểu thức S biểu thị diện tích của mảnh vườn sau khi mở rộng theo x. Thì ta biết là cái mảnh đất hình vuông ở giữa có diện tích là 81 m², do đó chúng ta sẽ đi tính cạnh của hình vuông này. Đầu tiên ta tính độ dài cạnh mảnh vườn hình vuông. Đó chính là phần tô đậm. Diện tích của nó là 81 m², như vậy cạnh của nó là căn bậc 2 của 81 bằng 9, đơn vị là mét. Mảnh vườn sau khi mở rộng thì nó trở thành mảnh vườn hình chữ nhật. Do đó chúng ta muốn tính diện tích của nó thì cần biết chiều dài và chiều rộng của mảnh đất hình chữ nhật mới. Sau khi mở rộng thì mảnh vườn mới là hình chữ nhật có kích thước như sau. Chiều dài của hình chữ nhật mới là 3x cộng với x rồi cộng với 9 là cạnh của hình vuông thì bằng 4x cộng 9, đơn vị là mét. Tương tự như vậy chúng ta tính chiều rộng của hình chữ nhật mới. Ta lấy 2x cộng với x rồi cộng thêm cạnh của hình vuông là 9, kết quả là 3x cộng 9, đơn vị là mét. Mảnh vườn sau khi mở rộng có dạng là hình chữ nhật, nên diện tích mảnh vườn sau khi mở rộng theo x là S bằng 4x cộng 9 thừa số với 3x cộng 9. Chúng ta thực hiện phép nhân hai đa thức. Được kết quả là S bằng 12x bình cộng 63x cộng 81. Vậy diện tích mảnh vườn hình chữ nhật sau khi mở rộng là S bằng 12x bình cộng 63x cộng với 81. Ta sang câu B. Sau khi mở rộng thì diện tích của mảnh vườn tăng thêm 810 m². Nên ta có phương trình. Ta lấy diện tích của mảnh vườn hình chữ nhật mới trừ đi diện tích hình vuông cũ thì nó sẽ ra được cái diện tích tăng. Như vậy ta được phương trình là 12x bình cộng 63x cộng 81 trừ đi 81 thì bằng 810. Hiện chuyển vế rút gọn ta được phương trình là 12x bình cộng 63x trừ 810 bằng 0. Cả ba số hạng của phương trình đều chia hết cho 3, cho nên ta thực hiện chia cả hai vế cho 3 thì được. Phương trình là 4x bình cộng 21x trừ đi 270 thì bằng 0. Phương trình này có hệ số A bằng 4, B bằng 21 và C bằng âm 270. Delta bằng B bình trừ 4AC bằng 21 bình trừ 4 nhân 4 nhân với âm 270. Kết quả bằng 4761, lớn hơn 0. Do đó chúng ta tính căn delta bằng căn 4761. Tính căn bậc 2 của 4761 thì được 69. Delta lớn 0 nên phương trình có hai nghiệm phân biệt. Nghiệm x1 bằng trừ b cộng căn delta trên 2a.
Ta thay số vào. Trừ B là trừ 21, cộng căn delta là cộng 69. Chia cho 2A là chia cho 2 nhân 4. Ta thực hiện được kết quả x1 bằng 6. Thỏa điều kiện x lớn 0 nên ta chọn. Tiếp tục ta tính x2 bằng trừ B trừ căn delta trên 2A bằng trừ 21 trừ 69 trên 2 nhân 4. Kết quả bằng âm 45/4 thì nhỏ hơn 0 cho nên bị loại. Đề bài yêu cầu tìm giá trị của x, như vậy chúng ta trả lời là vậy giá trị cần tìm của x là x bằng 6, đơn vị là mét. Ta sang bài 5, 1 điểm. Gạch ống là một sản phẩm được tạo thành từ đất sét và nước, được kết hợp lại với nhau theo một công thức chung hợp lý, có thể tạo ra hỗn hợp dẻo quánh, sau đó chúng được đổ vào khuôn rồi đem phơi hoặc sấy khô và cuối cùng là đưa vào lò nung. Một viên gạch hình hộp chữ nhật có kích thước dài 20 cm nhân với 8 cm nhân với 8 cm. Bên trong có 4 lỗ hình trụ bằng nhau, có đường kính đáy là 2,5 cm. Câu hỏi A. Tính thể tích của đất sét để làm một viên gạch, lấy pi bằng 3,14. Câu hỏi B. Theo tính toán của kỹ sư xây dựng thì bác Tư xây một ngôi nhà phải mua 10 thiên gạch, giá một viên là 2.500 đồng. Bác Tư đã mua dư 2% số lượng gạch cần dùng, dự phòng cho hư hao lúc thi công. Tính tổng số tiền bác Tư mua gạch để xây hoàn thành căn nhà. Ta đi giải bài toán này như sau. Để tính thể tích đất sét làm một viên gạch thì trước tiên chúng ta đi tính thể tích của 4 lỗ hình trụ ở trong lòng viên gạch. Nó là 4V của hình trụ. Công thức của hình trụ là pi r bình nhân với h. Ta thay số vào. Bằng 4 nhân với pi ta thay bằng 3,14. Còn bán kính r bình chính là bằng 2,5 trên 2. Ta lấy đường kính chia 2 rồi bình phương. Rồi nhân với h là chiều cao 20. Thực hiện phép tính thì ta được kết quả là 392,5, đơn vị là cm khối. Tiếp theo chúng ta tính thể tích đất sét để làm một viên gạch là ta tính thể tích của hình hộp chữ nhật trừ đi 4 lần thể tích hình trụ ở trong lòng viên gạch. Thể tích hình hộp chữ nhật thì bằng tích 3 kích thước của nó, tức là bằng 20 x 8 x 8. Trừ đi 4 cái hình trụ trong lòng viên gạch là 392,5. Bằng 1280 trừ đi 392,5. Và kết quả bằng 887,5, đơn vị là cm khối. Do đó chúng ta kết luận ở câu A. Vậy thể tích đất sét cần làm một viên gạch là khoảng 887,5 cm khối. Ta sang câu B là tính tổng số tiền bác Tư mua gạch để xây hoàn thành căn nhà. Đầu tiên chúng ta thực hiện đổi 1 thiên gạch. Thì ta hiểu một thiên tức là 1.000 viên gạch. Do đó đổi 1 thiên gạch bằng 1.000 viên gạch. Nên 10 thiên thì bằng 10 nhân với 1.000 bằng 10.000 viên gạch. Do mua dư 2%, do đó chúng ta phải có cái số phần trăm phải mua là 100% cộng 2%. Rồi nhân với 10.000 viên. 102% chính là 1,02, nhân với 10.000 thì bằng 10.200 viên gạch. Vậy số tiền bác Tư mua gạch xây hoàn thành căn nhà là ta lấy 10.200 nhân với giá tiền một viên gạch là 2.500 đồng. Kết quả là 25.500.000 đồng. Ta trả lời. Vậy tổng số tiền bác Tư mua gạch để xây hoàn thành căn nhà là 25.500.000 đồng. Bài 6, 1 điểm. Trong một trại nuôi tôm sú, kỹ sư đang có 2 nguồn nước mặn có nồng độ mặn khác nhau. Để có được độ mặn mong muốn, kỹ sư đã thử 2 tỷ lệ như sau. Nếu lấy 200ml nguồn nước mặn thứ nhất pha với 300ml nguồn nước mặn thứ hai thì được một nguồn nước mặn mới có nồng độ mặn là 27%. Nếu lấy 300ml nguồn nước mặn thứ nhất pha với 200ml nguồn nước mặn thứ hai thì được một nguồn nước mặn mới có nồng độ là 28%. Câu hỏi A. Hãy tính nồng độ mặn của mỗi nguồn nước mặn ban đầu. Câu hỏi B.
Mỗi hồ nuôi tôm con cần có một thể tích nước là 4 mét khối, có nồng độ mặn là 28%. Hỏi thể tích nước mỗi nguồn nước thứ nhất và thứ hai là bao nhiêu? Chúng ta vào giải bài toán. Câu A là tính nồng độ mặn của mỗi nguồn nước mặn ban đầu. Ta đưa bài toán về dạng toán giải bài toán bằng cách lập hệ phương trình. Gọi x% là nồng độ nguồn nước mặn thứ nhất và gọi y% là nồng độ của nguồn nước mặn thứ hai. Điều kiện là x và y đều phải lớn hơn 0. Cái lần thứ nhất, nếu lấy 200ml nguồn nước mặn thứ nhất pha với 300ml nguồn nước mặn thứ hai thì được một nguồn nước mặn mới có nồng độ là 27%. Thì từ điều này chúng ta sẽ lập phương trình thứ nhất. Như vậy lần 1 pha 200ml nguồn nước mặn thứ nhất với 300ml nguồn nước mặn thứ hai thì được nguồn nước mặn mới có nồng độ là 27%. Nên ta có phương trình 200x cộng với 300y, dưới là tổng số 200 cộng với 300 thì ra nồng độ là 27. Ở phân thức ban đầu thì chúng ta thực hiện chia cả tử và mẫu cho 100 thì được 2x cộng 3y trên 2 cộng 3 bằng 5 thì bằng 27. Ta thực hiện quy đồng khử mẫu cả hai vế thì được là 2x cộng với 3y bằng 5 nhân với 27. Kết quả bằng 135. Ta gọi đây là phương trình 1. Tương tự như vậy ta làm lần thứ hai. Là pha 300ml nguồn nước mặn thứ nhất với 200ml nguồn nước mặn thứ hai thì được một nguồn nước mặn mới có nồng độ 28%. Nên ta có phương trình. Ở phân thức thứ nhất thì tử là 300x cộng với 200y trên mẫu là 300 cộng với 200 thì bằng 28. Ở phân thức vế trái ta thực hiện chia cả tử và mẫu cho 100 thì được 3x cộng với 2y trên 5 thì bằng 28. Thực hiện quy đồng khử mẫu thì được 3x cộng 2y bằng 140. Đây là phương trình 2. Như vậy từ 1 và 2 ta sẽ có hệ phương trình. Phương trình thứ nhất là 2x cộng 3y bằng 135 và phương trình thứ hai là 3x cộng 2y bằng 140. Ta thực hiện giải hệ phương trình này. Phương trình 1 ta nhân với 3 cả hai vế và phương trình 2 nhân với 2 cả hai vế để hệ số của x bằng nhau. Tức là ta được phương trình 6x cộng 9y bằng 405 và 6x cộng 4y bằng 280. Lúc này ta thực hiện trừ hai phương trình cho nhau vế với vế thì ta được 5y bằng. Thực hiện trừ hai phương trình cho nhau vế với vế ta được 5y bằng 125 và giữ phương trình đơn giản nhất là 2x cộng 3y bằng 135 là phương trình thứ hai. Ở phương trình 5y bằng 125 thì y bằng 125 chia cho 5 thì kết quả bằng 25. Ta thay thế vào phương trình 2 để tìm x thì ta được 2x cộng 3 nhân với 25 bằng 135. Phương trình 1 y bằng 25. Ở phương trình 2 ta thực hiện nhân 3 với 25 bằng 75 rồi chuyển vế. Như vậy được 2x bằng 135 trừ 75 thì nó bằng 60. Vậy y bằng 25. Còn x thì bằng 60 chia 2 được 30. Hai giá trị x và y tìm được đều thỏa mãn điều kiện đề bài đã cho nên chúng ta ghi là chọn. Vậy nồng độ mặn của nguồn nước thứ nhất là x, tức là 30%. Và nồng độ mặn ở nguồn nước thứ hai là y thì y bằng 25%. Ta sang phần B nè. Mỗi hồ nuôi tôm cần có một thể tích nước là 4 mét khối. Có nồng độ mặn là 28%. Hỏi thể tích nước mỗi nguồn thứ nhất và thứ hai là bao nhiêu? Đề bài hỏi thể tích nước của mỗi nguồn thứ nhất và thứ hai là bao nhiêu? Dẫn chúng ta đến giải bài toán bằng cách lập hệ phương trình. Ta gọi V1 mét khối là thể tích nguồn nước thứ nhất, điều kiện là V1 lớn hơn 0. Thì gọi V2 mét khối là thể tích của nguồn nước thứ hai, điều kiện V2 cũng lớn hơn 0. Đề bài cho thể tích nước trong hồ là 4 mét khối nên ta có phương trình V1 cộng với V2 bằng 4. Đây chính là phương trình 1.
Vì cần nước có nồng độ là 28% nên ta có phương trình 30% của V1 cộng với 25% của V2 thì bằng 28% của 4 mét khối. Tức là ta có phương trình 30% nhân V1 cộng 25% nhân với V2 bằng 28% nhân với 4. Chúng ta thực hiện nhân cả hai vế với 100 để làm mất cái ký hiệu phần trăm đi thì ta được 30V1 cộng với 25V2 bằng 28 nhân với 4. Hay 30V1 cộng 25V2 thì bằng 112. Đây chính là phương trình số 2. Do đó từ 1 và 2 ta có hệ phương trình. Phương trình thứ nhất là V1 cộng V2 bằng 4. Còn phương trình thứ hai là 30V1 cộng với 25V2 bằng 112. Ta thực hiện giải hệ phương trình bằng cách nhân phương trình 1 với 30. Thì ta được 30V1 cộng với 30V2 bằng 120. Còn phương trình 2 là 30V1 cộng với 25V2 bằng 112. Thực hiện trừ hai phương trình cho nhau với vế. 30V1 trừ 30V1 bằng 0, còn 30V2 trừ đi 25V2 còn 5V2, 120 trừ 112 còn 8. Và phương trình thứ hai chúng ta chọn là phương trình đầu là V1 cộng V2 bằng 4. Vì 5V2 bằng 8 cho nên ta suy ra V2 bằng 8 phần 5, tức là bằng 1,6. Thay thế V2 bằng 1,6 vào phương trình thứ hai thì ta được V1 cộng 1,6 bằng 4. Như vậy V2 bằng 1,6 và V1 bằng 4 trừ đi 1,6 thì bằng 2,4. Giá trị V1 và V2 đều thỏa điều kiện đặt ra cho nên chúng ta chọn. Ta trả lời bài toán là vậy thể tích nguồn nước thứ nhất là 2,4 mét khối. Và thể tích của nguồn nước thứ hai là 1,6 mét khối. Ta sang bài 7, 3 điểm. Cho tam giác ABC có 3 góc nhọn, trong đó cạnh AB nhỏ hơn cạnh AC. Nội tiếp đường tròn tâm O bán kính R. Hai đường cao AD, BE của tam giác ABC cắt nhau tại H. Gọi M và N lần lượt là giao điểm của đường tròn O với các tia BE, AD. Trong đó M khác B, N khác A. Câu A là chứng minh tứ giác ABDE nội tiếp và xác định tâm Y của đường tròn này. Từ đó suy ra DE song song với MN. Câu B là kẻ đường kính CK của đường tròn O, chứng minh tứ giác AK, BH là hình bình hành và suy ra 3 điểm HIK thẳng hàng. Câu C, trong trường hợp góc BCA bằng 60 độ, chứng minh DE bằng 1/2 AB và tính diện tích hình viên phân giới hạn bởi cung nhỏ DE và dây cung DE của đường tròn Y theo R. Trước tiên ta đi vẽ hình cho bài toán. Ta vẽ tam giác ABC có 3 góc nhọn, nội tiếp đường tròn O mà thỏa điều kiện là cạnh AB nhỏ hơn cạnh AC. Vẽ hai đường cao AD và BE cắt nhau tại điểm H. Tia BE cắt đường tròn O tại M và tia AD cắt đường tròn O tại điểm N. Ta nối D với E và đi chứng minh tứ giác ABDE nội tiếp. Muốn chứng minh tứ giác ABDE nội tiếp đường tròn đặt tên là Y thì 4 điểm ABDE phải thuộc vào đường tròn Y. Muốn chứng minh 4 điểm ABDE thuộc vào đường tròn Y thì ta chứng minh rằng hai điểm E và D cùng nằm trên đường tròn tâm là Y, đường kính là AB. Muốn chứng minh điểm E nằm trên đường tròn tâm Y, đường kính là AB thì ta có cái tam giác ABE vuông tại E, và tương tự như vậy đối với tam giác ADB vuông tại D. Như vậy tam giác AEB và tam giác ADB là hai tam giác vuông có chung cạnh huyền AB. Vì là tam giác AEB vuông tại E, do BE vuông góc với AC tại E, giả thiết cho BE là đường cao. Tương tự như vậy, tam giác ADB vuông tại D, AD vuông góc với BC tại D, đã cho là AD là đường cao của tam giác ABC. Dựa vào sơ đồ phân tích thì chúng ta sẽ ghi lời chứng minh câu A. Ý thứ nhất như sau.
Ta có ADBE là hai đường cao của tam giác ABC. Nên suy ra AD vuông góc BC tại D và BE vuông góc với AC tại E. Nên suy ra tam giác ADB và tam giác AEB là hai tam giác vuông có chung cạnh huyền AB. Nên D và E nằm trên đường tròn, đường kính là AB. Do đó 4 điểm ABDE cùng thuộc một đường tròn, đường kính là AB. Nên tứ giác ABDE nội tiếp đường tròn, tâm là Y, bán kính là AB trên 2. Từ đấy ta suy ra tâm Y chính là trung điểm của đường kính AB. Ta vẽ đường tròn tâm Y, đường kính là AB, thì nó đi qua các điểm ABDE. Tiếp theo chúng ta đi chứng minh DE song song với MN. Muốn chứng minh DE song song với MN thì ta chứng minh góc M1 và góc E1 là hai góc bằng nhau ở vị trí đồng vị đối với hai đường thẳng DE và MN. Muốn chứng minh góc E1 bằng góc M1 thì chúng ta thông qua góc trung gian thứ ba, đó chính là góc A1. Thì ta có góc E1 bằng góc A1 và góc A1 bằng góc M1. Góc E bằng góc A1 bởi vì đây là hai góc nội tiếp cùng chắn cung BD của đường tròn Y. Cũng tương tự như vậy, góc A1 và góc M1 bằng nhau bởi vì hai góc A1 và M1 là hai góc nội tiếp cùng chắn cung BN của đường tròn tâm O. Do đó chúng ta đi trình bày lời chứng minh của phần thứ hai của phần A như sau. Ta có góc E1 bằng góc A1. Lý do là hai góc nội tiếp cùng chắn cung BD của đường tròn Y. Góc M1 cũng bằng góc A1 vì đây cũng là hai góc nội tiếp cùng chắn cung BN của đường tròn O. Nên góc E1 bằng góc M1 bởi vì hai góc này cùng bằng góc A1. Mà góc E1 và góc M1 là hai góc ở vị trí đồng vị đối với hai đường thẳng DE và MN. Vậy DE song song với MN. Đây là điều phải chứng. Ta sang câu B là chứng minh tứ giác AKBH là hình bình hành. Từ đó suy ra 3 điểm HIK thẳng hàng. Muốn chứng minh tứ giác AKBH là hình bình hành, ta chứng minh dựa vào định nghĩa là tứ giác có các cạnh đối song song là hình bình hành. Như vậy ta cần phải chứng minh AK song song với BH và AH song song với BK. Muốn chứng minh AK song song BH, ta chứng minh AK vuông góc AC tại A và BH vuông góc với AC tại E. AK vuông góc với AC tại A bởi vì góc KAC bằng 90 độ. Do nó chính là góc nội tiếp chắn nửa đường tròn, đường kính là KC. Còn BH vuông góc với AC tại điểm E bởi vì BE là đường cao của tam giác ABC. Việc chứng minh AH song song với BK hoàn toàn tương tự giống như chứng minh AK song song với BH. Chúng ta ghi lời chứng minh bài toán này như sau. Ta có góc KAC bằng góc KBC bằng 90 độ. Vì đây là hai góc nội tiếp chắn nửa đường tròn, đường kính là KC. Từ đó ta suy ra AK vuông góc AC tại A, BK vuông góc BC tại B, mà BH vuông góc với AC tại E. Do BE là đường cao của tam giác ABC. AH thì vuông góc BC tại D bởi vì AD là đường cao của tam giác ABC và H thì thuộc AD. Từ điều 1 và điều 3 là hai đường thẳng cùng vuông góc với AC thì chúng song song với nhau, tức là ta suy ra AK song song với BH. Tương tự như vậy từ 2 và 4 thì hai đường thẳng cùng vuông góc với BC, vậy nó song song với nhau. Nên ta suy ra BK song song với AH. Từ hai cặp cạnh song song này chúng ta suy ra cái tứ giác AKBH là hình bình hành bởi vì tứ giác có các cạnh đối song song. Tiếp theo chúng ta đi tìm cách chứng minh 3 điểm HIK thẳng hàng. Thì tứ giác AKBH là hình bình hành chúng ta đã vừa chứng minh xong.
Do đó chúng ta chỉ cần chứng minh Y là trung điểm của đường chéo KH. Như vậy, muốn chứng minh Y là trung điểm đường chéo KH, chúng ta chứng minh rằng Y là trung điểm của đường chéo AB. Y là trung điểm của đường chéo AB bởi vì Y chính là tâm của đường tròn đường kính là AB. Đã chứng minh ở câu A. Ta có AKBH là hình bình hành, ta chứng minh trên. Y là trung điểm của đường chéo AB. Do Y là tâm đường tròn đường kính AB, nên Y cũng là trung điểm của đường chéo KH. Bởi vì trong hình bình hành thì hai đường chéo cắt nhau tại trung điểm của mỗi đường. Do đó ta kết luận là vậy 3 điểm HIK thẳng hàng. Đây là điều phải chứng minh. Ta sang câu C là chứng minh DE bằng 1/2 AB. Rồi sau đó tính diện tích của hình viên phân giới hạn bởi cung nhỏ DE và dãy cung DE của đường tròn Y theo bán kính R của đường tròn O. Đầu tiên ta đi chứng minh DE bằng 1/2 AB. Tức là chúng ta chứng minh tỷ số DE trên AB bằng 1/2. Muốn chứng minh DE trên AB bằng 1/2 thì ta đi chứng minh tỷ số DE trên AB bằng CD trên CA và đi chứng minh CD trên CA bằng 1/2. Muốn chứng minh DE trên AB bằng CD trên CA thì ta đi chứng minh cái tam giác CDE đồng dạng với tam giác CAB. Muốn chứng minh hai tam giác này đồng dạng thì ta dùng trường hợp cạnh góc cạnh, tức là nó có góc ACB là góc chung và chứng minh tỷ số CD trên CA bằng CE trên CB. Ta đổi đường chéo thứ hai đi thì ta cần phải chứng minh CD trên CE bằng CA trên CB. Tức là ta chứng minh tam giác CDA đồng dạng với tam giác CEB. Thì đây là hai tam giác vuông có một góc chung và góc vuông bằng nhau. Muốn chứng minh CD trên CA bằng 1/2 thì chúng ta chứng minh rằng CD bằng CA nhân 1/2. Tức là chứng minh rằng CD bằng CA nhân với cốt của góc 60 độ bởi vì cốt của 60 độ bằng 1/2. Tức là CD bằng CA nhân với cốt của góc 60 độ chính là cốt của góc ACD. Như vậy muốn chứng minh CD bằng CA nhân với cốt của góc ACD thì ta đã có là tam giác ACD vuông tại D. Do đề bài cho biết AD là đường cao của tam giác ABC. Ta đi vào chứng minh bài toán như sau. Ta xét tam giác CDA và tam giác CEB có góc ACB là góc chung. Góc CDA bằng góc CEB bằng 90 độ. Vì lý do AD và BE là hai đường cao của tam giác ABC. Nên tam giác CDA đồng dạng tam giác CEB theo trường hợp góc góc. Hai tam giác đồng dạng thì ta suy ra các cạnh tương ứng tỷ lệ. Tức là suy ra CD trên CE bằng CA trên CB. Từ đây ta suy ra tỷ số CD trên CA bằng CE trên CB. Tam giác CDE và tam giác CAB có góc ACB là góc chung và tỷ số CD trên CA bằng CE trên CB do vừa mới chứng minh xong. Nên tam giác CDE đồng dạng với tam giác CAB theo trường hợp cạnh góc cạnh. Hai tam giác đồng dạng thì ta suy ra các cạnh tương ứng tỷ lệ. Như vậy suy ra DE trên AB bằng CD trên CA. Ta gọi đây là điều 1. Đi sang nhánh thứ hai. Ta có tam giác ACD vuông tại D vì AD là đường cao của tam giác ABC. Nên CD bằng CA nhân với cốt góc ACD. Bởi vì mỗi cạnh góc vuông thì bằng cạnh huyền nhân với cốt góc kề. Tức là bằng CA nhân với cốt của góc 60 độ. Do đề bài cho biết góc C bằng 60 độ. Vậy bằng CA nhân với 1/2. Vì cốt 60 độ bằng 1/2. Từ đây ta suy ra CD bằng CA nhân 1/2 hay CD trên CA. Tỷ số này bằng 1/2.
Đây ta gọi là điều số 2. Từ 1 và 2 thì ta suy ra tỷ số DE trên AB bằng 1/2. Từ đây ta suy ra DE bằng 1/2 AB. Đây là điều phải chứng minh. Chúng ta sang ý thứ hai của câu thứ 3 là tính diện tích hình viên phân giới hạn bởi cung nhỏ DE và dây DE của đường tròn Y theo bán kính R của đường tròn O. Như vậy muốn tính diện tích hình viên phân, chúng ta điền thêm M là DME thì chúng ta tính diện tích hình quạt IDME trừ đi diện tích tam giác IDE. Muốn tính diện tích hình quạt IDME thì theo công thức nó bằng pi R bình N trên 360. Trong công thức này N chính bằng số đo của cung DE. Số đo của cung này chính bằng góc EID bằng 60 độ. Góc EID bằng 60 độ do chúng ta sẽ đi chứng minh tam giác IED là tam giác đều. Tức là chứng minh ED bằng 1/2 AB. Và 1/2 AB thì chính bằng IE và ID bởi vì E và D nằm trên đường tròn, tâm là Y. Ý thứ hai là chúng ta phải tính bán kính của đường tròn tâm Y. Nó bằng AB trên 2, chính bằng IB. Như vậy chúng ta sẽ đi tính IB. Để tính IB thì chúng ta đi tính góc IB bằng OB nhân sin góc BOI để đưa nó vào cái tam giác vuông. Và phải chứng minh góc BOI bằng 60 độ. Muốn có IB bằng OB nhân sin góc BOI thì ta cần phải có cái tam giác OIB là vuông tại Y. Muốn chứng minh tam giác OIB vuông tại Y thì ta chứng minh rằng OI vuông góc với AB tại điểm Y. Như vậy muốn chứng minh OI vuông góc với AB tại Y thì ta chứng minh rằng tam giác OAB cân tại O. OI là đường trung tuyến, sẽ đồng thời là đường cao và là phân giác. Cái tam giác OAB nó cân tại O bởi vì OA bằng OB bằng bán kính R của đường tròn O. Còn OI là đường trung tuyến bởi vì Y là trung điểm của AB. Tiếp theo ta đi chứng minh góc BOI bằng 60 độ. Nếu góc BOI bằng 1/2 góc AOB và góc AOB này bằng 120 độ. Góc BOI bằng nửa góc BOA bởi vì có OI là phân giác của cái góc BOA do cái tam giác AOB cân tại O. OI là đường trung tuyến ứng với cạnh đáy thì đồng thời là đường cao là phân giác của góc ở đỉnh. Còn chứng minh góc BOA bằng 120 độ, tức là nó bằng 2 lần góc BCA là 2 của 60 độ. Thì đây là do một góc nội tiếp và góc ở tâm cùng chắn một cung của đường tròn O. Tiếp theo là chúng ta đi tìm cách tính diện tích của tam giác IDE. Ta sẽ chứng minh cái tam giác IDE là tam giác đều. Đã chứng minh ở ý thứ nhất. Do đó nó bằng bình phương bán kính đường tròn Y nhân căn 3 trên 4. Như vậy lúc này chúng ta sẽ đi tính bán kính của đường tròn Y. Ta tính nó bằng IB ở cái nhánh thứ nhất. Bây giờ ta đi trình bày lời giải bài toán này như sau. Ta có góc BOA bằng 2 lần góc BCA bằng 2 nhân 60 độ bằng 120 độ. Do là góc BOA là góc ở tâm, còn góc BCA là góc nội tiếp. Thì hai góc này, một góc ở tâm, một góc nội tiếp cùng chắn một cung AKB của đường tròn O. Ta lại có OA bằng OB bằng R bởi vì tam giác ABC nội tiếp đường tròn O. Đây ta suy ra tam giác OAB cân tại O. Mà Y là trung điểm của AB nên OI là đường trung tuyến, đường cao của tam giác OAB và OI còn là phân giác của góc BOA. Ra góc BOI bằng 1/2 góc BOA bằng 1/2 của 120 độ và bằng 60 độ. OI vuông góc với AB tại Y bởi vì OI là đường cao của tam giác OAB.
Nên ta suy ra tam giác OIB vuông tại Y. Vì tam giác OIB vuông tại Y nên IB bằng OB nhân với sin của góc BOI. Theo lý thuyết là trong một tam giác vuông, mỗi cạnh góc vuông bằng cạnh huyền nhân với sin góc đối. OB là bán kính R của đường tròn O. Còn sin góc BOI chính là sin của 60 độ. Sin 60 độ bằng căn 3 trên 2, do đó kết quả là R căn 3 trên 2. Từ đây ta suy ra bán kính của đường tròn Y bằng AB trên 2, chính bằng IB và bằng R căn 3 trên 2. Ta lại có ED bằng AB trên 2 bằng bán kính của đường tròn Y, chính bằng IE bằng ID, do E và D thuộc vào đường tròn Y. Do đó tam giác IED là tam giác đều, nên góc EID bằng 60 độ. Từ đây chúng ta đi tính số đo N của cái cung ED thì bằng góc ở tâm EID bằng 60 độ. Ta đã chuẩn bị xong N và bán kính của đường tròn Y, do đó chúng ta đi tính diện tích hình quạt IDME. Công thức tính diện tích hình quạt là pi R bình N trên 360. Ta thay số thì được pi nhân R căn 3 trên 2 tất cả bình nhân 60 trên mẫu là 360. Thực hiện tính và rút gọn ta được kết quả là pi R bình trên 8. Ta đã tính được cái diện tích của hình quạt IDME. Kết quả bằng pi R bình trên 8. Tiếp theo ta đi tính diện tích của tam giác IED đều. Tam giác IED đều nên diện tích của nó bằng bình phương một cạnh nhân với căn 3 trên 4. Một cạnh của nó chính là bán kính của đường tròn tâm Y, tức là bằng R căn 3 trên 2 tất cả bình nhân căn 3 trên 4. Thực hiện tính thì ta được kết quả là 3 căn 3 nhân R bình trên 16. Chúng ta tính diện tích hình viên phân DME bằng diện tích hình quạt IDME trừ đi diện tích tam giác IED. Diện tích hình quạt là pi R bình trên 8. Diện tích tam giác thì bằng 3 căn 3 R bình trên 16. Chúng ta thực hiện quy đồng mẫu và thực hiện trừ. Trên tử bằng 2 pi R bình trừ 3 căn 3 R bình, dưới mẫu là 16. Do đó từ đây ta suy ra được diện tích hình viên phân DME chính bằng 2 pi trừ đi 3 căn 3 tất cả nhân R bình, trên mẫu là 16. Bài hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.